Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn vẽ một cái cây dạng như cây cổ thụ, cây sồi. Đầu tiên là các bạn sẽ vẽ các hình oval hoặc là các hình elip để thể hiện các cái tán cây. Sau đấy thì mình sẽ phác thảo chi tiết các cái cành cây và thân cây. Các cành cây và thân cây mình sẽ uốn cong đi một chút để tạo dáng cho nó đẹp một chút. Đây là các cái cành cây này, mình phác thảo cành cây này, và các cái tán cây thì mình sẽ phác thảo bằng các hình oval hoặc là hình elip ban đầu. Và hướng ánh sáng mình sẽ chọn từ bên tay trái chiếu sang. Tiếp theo là mình sẽ xử lý là sáng tối trong một cái khu vực hình elip. Mình sẽ diễn tả phần là sáng tối lớn. Ví dụ một cái tán cây nó là hình elip hoặc hình cầu thì mình sẽ xử lý sáng tối, ánh sáng chọn từ một phía vào thì mình sẽ xử lý sắc độ sáng tối của một cái tán cây. Và các cành cây thì mình diễn tả ánh sáng cành cây dựa vào cái trí tưởng tượng của mình thôi. Ở đây thì mình dùng bút chì 6B. Mình là Đinh Xuân Quỳnh, thạc sĩ kiến trúc sư Đinh Xuân Quỳnh, và hiện tại mình đang giảng dạy lớp vẽ thầy Quỳnh. Hiện tại thì mình có 2 kênh YouTube là kênh lớp vẽ thầy Quỳnh là kênh đấy là mình hướng dẫn các bạn vẽ đầu tượng, hay là hướng dẫn vẽ mỹ thuật 1 để cho các bạn mà ôn thi vào đại học kiến trúc và xây dựng. Còn cái kênh ART Đinh này chủ yếu là mình hướng dẫn các bạn về vẽ về bố cục tạo hình. Và về vẽ ký họa. Vẽ ký họa là đề thi bố cục tạo hình của bên xây dựng. Bên xây dựng thì đề thi MT2, mỹ thuật 2 thì họ bỏ cái bố cục tạo hình rồi. Họ thi về vẽ ký họa bằng bút chì. Năm ngoái và năm kia thì họ thi vẽ ký họa bằng bút chì. Còn kiến trúc thì vẫn thi bố cục tạo hình. Thì các bạn xem các cái video trong kênh của mình mỗi một cái video dưới phần mô tả của video các bạn sẽ thấy là các cái danh sách pháp là cái danh sách pháp, ví dụ như là tút ART thì cái danh sách này thì mình sẽ vẽ những cái hình vẽ mình thích thôi. Còn lại thì những cái danh sách pháp khác, ví dụ như bố cục tạo hình chẳng hạn, thì mình sẽ hướng dẫn là tạo hình các con vật rồi động vật, đồ vật, nói chung là hướng dẫn về tạo hình. Còn lại thì cái danh sách pháp này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn về vẽ ký họa. Vẽ ký họa thì các bạn sẽ đăng ký kênh của mình để mình sẽ đăng tải dần lên các cái video mà mình hướng dẫn vẽ ký họa. Cái bước đầu tiên là mình vẽ tán cây, cành cây. Cành cây thì dựa theo ánh sáng. Ánh sáng thì nó sẽ chiếu từ bên phải sang. Mới đầu mình diễn tả các khối lớn đã. Ví dụ các cái tán cây nó hình elip, hình oval chẳng hạn. Ánh sáng nó chiếu vào hình elip, hình oval, hình cầu nào thì các bạn đã được học phần cơ bản rồi, đúng không? Sau đấy mình sẽ xử lý sáng tối của cái từng cái hình elip, hình oval một. Và trong quá trình xử lý thì mình sẽ xử lý bằng tẩy, dùng tẩy để phủ. Sau khi mà xử lý xong cái phần sáng tối rồi thì mình sẽ xử lý tiếp về cái phần
chi tiết, ví dụ mình có thể vẽ thêm các cái cành cây, lá cây nhỏ để xử lý kỹ thêm về chi tiết. Đấy là mới đầu là mình xử lý về cành cây, tán cây theo dạng tổng thể, ví dụ hướng ánh sáng, chiếu sáng thì đậm nhạt, sáng tối thế nào. Đấy, sau đó thì mình sẽ vẽ các cái chi tiết về lá cây. Các bạn xem video, like và chia sẻ, và chỗ nào mà không hiểu thì có thể comment xuống dưới hỏi mình, thì mình sẽ trả lời trong cái thời gian sớm nhất. Quá trình xử lý về cành cây và thân cây, xử lý ánh sáng thì mình có thể sử dụng tẩy rồi phủ để tạo, thứ nhất là tạo cái chất cảm cho cái bài vẽ của mình, và thứ hai nữa là tạo cái phần sắc độ sáng tối. Đấy, bổ sung thêm chi tiết về lá cây. Sau khi phác sơ qua cái thân cây xong rồi thì mình có thể xử lý về một chút nền không gian, ví dụ như là để diễn tả như là cảnh xa gần chẳng hạn, hoặc là một số các cái cây ở phía xa, ví dụ mình sẽ xử lý sáng tối này để cho có xa gần chút. Sau đó thì mình có thể xử lý vẽ thêm một số các cây ở phía xa chẳng hạn, ví dụ cây ở phía sau. Đây, hình dáng của nó thì có thể là mờ mờ thôi, cái tương quan sắc độ nó nhạt hơn so với cây phía đằng trước thôi, để diễn tả cái xa gần. Xa gần ở đây, luật xa gần ở đây đối với về sắc độ là gần đậm xa nhạt, hay là gần rõ xa mờ ấy. Đấy thì những cái phần sắc độ bên cái cây này nó phía đằng trước mặt mình thì mình sẽ đẩy đậm lên, còn lại những cái cây phía xa xa thì mình sẽ phác nhẹ nhẹ mờ mờ thôi. Và hiện tại mình đang dạy ở lớp vẽ thầy Quỳnh. Địa chỉ của lớp vẽ thì các bạn có thể là xem cái phần link của Facebook trên cái link Facebook của trong cái phần mô tả của video ấy. Trong cái kênh này thì mình không đề link Facebook của trong phần mô tả video. Các bạn có thể vào trong cái kênh, các bạn có thể đăng ký vào trong cái kênh lớp vẽ thầy Quỳnh. Các bạn search YouTube về kênh lớp vẽ thầy Quỳnh, sau đấy thì ở cái phần mô tả video để có đề link Facebook, hoặc là Facebook các bạn search luôn lớp vẽ thầy Quỳnh sẽ ra cái Facebook của mình. Thế sau đó thì địa chỉ cụ thể thì ở trên cái phần avatar của trên ảnh avatar, phần mô tả avatar, hoặc là phần mô tả một cái phần nền timeline thì sẽ có địa chỉ và số điện thoại của mình. Tiếp đến là mình đi sâu vào cái phần ánh sáng và sắc độ máu bản thân. Mình chưa sâu về luyện thi về khối V và khối H, và hướng dẫn ngoài ra còn hướng dẫn vẽ chuẩn thần, hoặc là vẽ hướng dẫn dạy vẽ tranh cho các bạn yêu thích nghệ thuật thôi cũng được, không nhất thiết phải thi đại học. Có thể nếu mà các bạn nào yêu thích nghệ thuật thì có thể tìm đến lớp vẽ của mình. Đây là mình đã diễn tả các cây ở phía xa. Các cây phía xa thì mình
Cây phía xa mờ mờ vẽ mô phỏng một chút, mình không biết đấy là cây gì cả. Vẽ mô phỏng gọi là có dáng dấp và có không gian xung quanh một chút là được. Vẽ chì thì các bạn nên kết hợp bên sáng với cả tẩy, có nghĩa là vừa vẽ vừa tẩy, tức là dùng tẩy để vẽ chứ không phải mình dùng tẩy để tẩy. Tức là mình cố tình mình phủ đi, lấy bút chì phủ hết thì xong lại tẩy, xong lại phủ lại tẩy, giống như một nghệ sĩ vẽ tranh sơn mài ấy. Và cuối cùng cái cây mình tạm thời hoàn thiện ở mức sơ bộ, ở đây gọi là vẽ ký họa thôi, tức là mình hoàn thiện mức sơ bộ thôi. Và thân ái chào tạm biệt các bạn vào những video tiếp theo.